bằng yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thương ý chí, cùng nhau đi trên hành trình diệu kỳ. Truyện cổ tích Thạch Sanh, Lý Thông, phần 1. Ngày xưa, dưới gốc đa cổ ven bìa núi, có chàng mồ côi Thạch Sanh, quanh năm đốn củi mưu sinh, hiền lành và chất phác. Trời thương ban cho chàng sức khỏe phi thường, rìu búa, cung tên, võ nghệ đều tinh thông. Bấy giờ, dân làng nơm nớp lo âu vì Trần Tinh thường phá miếu, tiếng gầm rung chuyển cả vùng. Đêm xuống, cả làng im lìm khép cửa từ sớm. Trẻ nhỏ thôi ca hát, tiếng cười tắt lặng. Con đường vắng vẻ, chỉ còn ánh trăng lạnh lẽo phủ xuống, không khí nặng trĩu sợ hãi. Một hôm, thú dữ bỗng náo loạn ven núi. Lý Thông, kẻ buôn tham lam, gian xảo, hoảng hốt bỏ chạy, lạc lối giữa rừng sâu, mặt mày thất sắc. Bất chợt, sói chu rụng rợn, lợn rừng kêu rít, cổ gầm vang hung hãn lao tới, tình thế hiểm nguy như lưỡi dao kề sát cổ. Đúng lúc nguy nan, Thạch Sanh bất ngờ lao tới, vung rìu tung mãnh xua đàn thú dữ, giải nguy cho Lý Thông thoát nạn. Thoát chết, Lý Thông giả vờ biết ơn, miệng dẻo ngọt gọi chàng là ân nhân. Hắn toan tính, ngọt nhạt mời mọc. Nhà ta chỉ có 2 mẹ con, hay em về ở chung cho ấm cửa nhà. Thạch Sanh thật thà khẽ gật đầu. Anh đã có lời, em xin thuận. Được nương nhờ, ấy cũng là duyên trời định. Chiều hôm ấy, Lý Thông đưa Thạch Sanh về nhà, kính cẩn giới thiệu chàng với mẹ già. Từ đó, Thạch Sanh dọn về mái tranh đơn sơ, mỗi ngày sớm tối siêng năng, hết lòng phụ giúp việc nhà. Chàng sống ngay thẳng, thật thà, chuyên cần lao động, chẳng quản gian nan vất vả. Ít lâu sau, chiếu vua ban truyền khắp nơi, ai diệt được Trần Tinh sẽ được trọng thưởng, vinh danh anh hùng. Tin chiếu làm dân làng bàn tán xôn xao, vừa mừng vừa sợ, hy vọng chen lẫn lo âu. Tối hôm đó, đình làng mở họp, bàn cách ứng phó, cuối cùng thống nhất chia phiên giữ miếu mỗi đêm. Hôm sau, danh sách được xướng lên giữa đám đông, dân làng ai nấy đều lặng người, nỗi sợ hãi lan khắp đình. Nghe đến lượt mình, Lý Thông tái mặt run rẩy. Mẹ hắn liền ghé tai bày kế, tìm cách để Thạch Sanh đi thay. Thế là hắn than với Thạch Sanh, tối mai người ta gọi tên anh đi giữ miếu, nhưng anh còn mẹ già, em giúp anh lần này, anh mang ơn suốt đời. Thạch Sanh nghe vậy, thật thà gật đầu, anh đã nhờ, em xin đi thay, chỉ mong dân làng được bình yên. Sáng hôm sau, chàng mài rìu, thắp nhang dưới gốc đa, lặng lẽ chắp tay khấn cầu. Đêm đến, Thạch Sanh bước vào miếu, đèn dầu leo lét, gió rít qua mái ngói cũ. Sân gạch trống trải, bóng chàng in dài dưới trăng, hòa cùng tiếng côn trùng rả rích. Bỗng gió ào ạt nổi lên, lá bay cuộn loạn, cây cối nghiêng ngả, như báo hiệu một điểm dữ sắp ập đến. Bất ngờ cửa miếu bật tung, Trần Tinh hiện ra, mắt đỏ lừng, miệng ngầm ngừ. Thạch Sanh siết chặt rìu không nao núng. Rồi chàng xoay người, lấy đà dũng mãnh lao tới. Trần Tinh gầm vang, nổi cơn cùng nổ gạo thét dữ dội. Thoáng chốc, nó hùng hổ lao tới, vung vuốt tóc mạnh. Thạch Sanh xoay người né tránh. Rìu trong tay chàng vung lên sáng loáng giữa màn đêm.
giận dữ sục sôi. Trần Tinh gầm vang long trời, đôi mắt đỏ rực như lửa, quyết nghiền nát Thạch Xanh. Nó lao tới giơ móng vuốt vồ chạm. Thạch Xanh gồng sức bật mạnh, bằng cánh tay dữ tợn của nó ra xa. Chưa dừng lại, Trần Tinh liền dồn sức phóng luồng lửa dữ về phía Thạch Xanh. Chàng vội cúi người né tránh trong gang tấc. Thoát khỏi luồng lửa, Thạch Xanh xoay người vung dìu, chém thẳng một nhát chí mạng vào ngực Trần Tinh. Đau đớn tức hờn, nó hóa điên cuồng gầm giống dữ dội, lửa đỏ bùng lên khắp thân, sức mạnh tăng gấp bội, quyết lấy mạng Thạch Xanh. Trần Tinh giơ móng vuốt rực lửa quằn bóp nát Thạch Xanh. Trong khoảnh khắc sinh tử, chàng nhanh trí xoay người né tránh, thoát chết trong gang tấc. Không nào nghĩ, Thạch Xanh vung dìu hất văng vuốt dữ của Trần Tinh, đất đá tung mù trời. Thừa thế, chàng lao tới, đôi mắt sáng quắc, vung dìu chém mạnh vào chân Trần Tinh. Nó đau đớn kêu là khôn xiết. Cuối cùng, Thạch Xanh dồn hết sức, bổ nhát dìu chí mạng. Trần Tinh gầm thét, máu lửa tuôn trào rồi gục ngã dưới cho tàn đổ nát. Trần Tinh nằm bất động, tiếng giống tắt lịm, núi rừng lặng yên. Thạch Xanh đứng hiên ngang, ánh mắt kiên cường rực sáng. Rồi chàng chặt lấy đầu quái, quấn vải thô, lặng lẽ trở về, bước chân in trên lối rừng dưới ánh trăng tĩnh mịch. Đêm khuya, chàng gõ cửa nhà Lý Thông, hơi thở còn vương khói lửa, khẩn thiết kêu: "Anh ơi, mở cửa cho em." Ở trong nhà, mẹ con hắn run rẩy, tưởng oan hồn trở lại gõ cửa, sợ hãi chẳng dám hé nhìn. Khi mở cửa, thấy Thạch Xanh cùng chiếc đầu ghê rợn, cả hai bàng hoàng khiếp đảm. Rồi họ kéo nhau ra sau bếp, vẻ mặt hoang mang tột độ, sợ công danh tiêu tan nếu Thạch Xanh dâng đầu lên vua. Lý Thông hốt hoảng, nếu nó dâng vua, đường tiến thân của con coi như hết, phải nghĩ cách gì đó đi mẹ ơi. Mẹ hắn nham hiểm, vậy mình thấy bịa rằng đây là vật vua nuôi để giữ miếu, dâng đi là phạm tội khi quân. Nghe lời mẹ, Lý Thông hấp tấp chạy ra, giả vờ lo lắng: "Em ơi, nguy to, đây vốn là đầu con vật vua nuôi, dâng lên sẽ phạm trọng tội. Đêm nay em tạm lánh đi, để anh đứng ra lo liệu." Thạch Xanh bối rối: "Nếu vậy em xin tránh mặt." Nói rồi, chàng tức tốc quay về gốc đa, lòng đầy ngổn ngang lo âu. Ánh trăng lặng lẽ soi đường, bước chân chàng hối hả chạy đi giữa màn đêm hiu quạnh. Đợi chàng đi khuất, Lý Thông nhìn chiến lợi phẩm, nở nụ cười nham hiểm, lòng đầy mưu toan. Tảng sáng và chiều lãnh thưởng là vừa, phe này vinh hoa phú quý nằm gọn trong tay ta. Sáng hôm sau, Lý Thông ban đầu Trần Tinh vào triều. Đức vua trông thấy, tưởng là công hắn, liền ban trọng thưởng. Rồi ngài triệu tập bá quan văn võ, thần dân trước cung đình, mở nghi lễ long trọng, phong Lý Thông làm đô đốc quận công. Dân làng hay tin, mở hội mừng người diệt quái, trống chiêng rộn rã, hương lửa tung bừng. Vài bô lão vẫn ngờ ngợ, thì thầm với nhau: xưa nay hắn vốn yếu hèn, sao nay bỗng thành anh hùng, liệu có uẩn khúc gì chăng? Trong khi đó, Lý Thông trong triều hả hê đắc chí, mặt mày vênh váo, nụ cười gian xảo, ngỡ rằng công danh phú quý đã nằm gọn trong tay. Từ đây, một chương mới bắt đầu. Liệu mưu kế của Lý Thông có chót lọt, hay sự thật sẽ dần sáng tỏ? Hãy cùng dõi theo tiếp phần sau sẽ rõ. Cảm ơn bạn đã theo dõi phần 1. Hẹn gặp lại ở phần 2, nơi lễ hội tưng bừng bỗng hóa biến cố, mở ra bước ngoặt định mệnh cho Thạch Xanh.